Và để liên tục chương trình, em xin phép gửi đến một bài hát giọng cổ, một sáng tác của Diễn Châu, bài hát được mang tên Lá Trầu Xanh. Oh,
em tôi đó hát rất là tuyệt vời luôn. Thành lời tiếng hát của nghệ sĩ Phi Yến, một lần nữa trân trọng cảm ơn tất cả quý vị cùng gia đình dành cho em những cánh hoa nghệ thuật rất là danh dự. Và bây giờ chương trình sẽ được tiếp nối và Hùng Thái xin kính gửi đến gia đình và tất cả quý vị với bài ca giọng cổ được mang tên Bông Hồng Cài Áo. Xin mời tất cả quý vị cùng nghe. Một bông hồng cho em, một bông hồng cho anh, và một bông hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ, đang còn mẹ đời đời vui sướng hơn. Dù mai này mẹ hiền có mất đi, như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười, ngờ đời mình không lớn khôn thêm như bầu trời. Yêu anh sao đêm? Ôi, sống sướng thay cho những ai còn mẹ, mà trên áo trên nguyên còn cài duyên một đóa hoa hồng. Hoa thắm trên nguyên được nhát hương nồng, một biểu tượng ngàn đời cao quý, một thâm tình trong dòng cõi đời này. Có tình nào đẹp bằng tình mẫu tử thiêng liêng trong các loài thảo mộc? Không có hoa nào đẹp bằng hoa hồng, được danh dự cài lên áo trắng. Quý biết sao không? Anh học cái gạch thơm, anh học cho muốn. Sông dài vô vàng kiếp phôi phai cũng chẳng phai nhòa, đó là tình của người mẹ hiền cao quý. Suốt cuộc đời chỉ biết sống vì con, trèo non mới biết non cao, nuôi con khôn lớn mới biết công lao cha mẹ. Lòng mẹ hiền như biển rộng bao la, như rất hiền hòa, không gần sống gần xa. Còn bông hồng cài lên áo trắng, có tình nào đẹp bằng tình mẫu tử, có hai chữ nào thiêng liêng bằng hai tiếng mẹ hiền. Áo em cài một đóa hoa, nắng chiều soi bóng gió vòng tóc mơ một trời.
lời thơ thâm tình. Dạ cảm ơn một người bạn lâu lắm mới gặp lại. Cảm ơn cả nhà đã có dụ những cái lòng thân thương cho tụi em. Xin cảm ơn rất nhiều.